Xin chào mọi người tới thành phố bận rộn nhất, nhộn nhịp nhất và sống động nhất của nước Úc, đó chính là Sydney. Mọi người thấy chưa, anh em chúng tôi đang ở đây là tòa nhà QVB, một trong những tòa nhà mà lâu đời nhất của nước Úc, và đây cũng là một trung tâm mua sắm. Có rất nhiều đồ để mình mua, từ đồ xa xỉ xuống tút tới những các cái đồ lưu niệm, cái gì cũng có. Ở Sydney cái gì cũng có. Em biết không, anh ở đây rất là lâu rồi nhưng mà anh cũng chưa có nhiều cơ hội để đi khám phá, để đi du lịch. Em thấy cái đường dây này chính phủ nó cũng mất khoảng chừng 5 năm, 7 năm thì mới làm xong cái đường dây điện này. Anh cũng chưa từng được ngồi ở trên chiếc xe điện này. Ngay thời điểm hiện tại thì em thấy một cái điều vui lắm mọi người, đó là về thời tiết và thời trang. Nói chung là ở đây mình có thể nói là một ngày ở Sydney nó có 4 mùa luôn. Đúng rồi. Mọi người có thể thấy những người mặc quần short, áo thun. Và có những người lại giống như Vinh ngày hôm nay là Vinh sẽ mặc kiểu như mùa thu là mặc áo dài, áo choàng, thì Vinh được báo là sẽ lạnh. Nhưng mà ở đây rõ ràng là lúc thì lạnh, lúc thì nóng, lúc thì mưa, lúc nắng. Đúng. Thì thời tiết ở đây là các bạn nếu mà có tới Sydney là các bạn là luôn luôn phải cầm sẵn một cái áo khoác. Cái thời tiết nó không có được nóng gắt như là Melbourne, nó không được dịu dàng như thì Vinh đang tham quan văn phòng của anh Huy, xịn quá, ngưỡng mộ anh Huy luôn. lầu 2 375 đường George, anh cũng ở đây được khoảng chừng 6-7 năm rồi. Văn phòng của anh Huy ngay trên một cái tòa nhà cổ ở tại trung tâm luôn, kế bên Apple Store. Xịn sò ghê. Đây cũng là một trong những văn phòng mà để làm những các cái hồ sơ, chuyên tháo gỡ những các cái hồ sơ nó hơi phức tạp một chút xíu. Và những các văn phòng ở các tiểu bang khác thì lại làm theo một cái style khác nhau. Hiện tại du lịch ở Úc cũng mở cửa rồi, cho nên là đúng rồi, có thể yên tâm đi du lịch. Đúng đây rồi. Không phải là quảng cáo nha, hai anh em đang muốn giới thiệu đến mọi người về nước Úc xinh đẹp. Đó. Đúng rồi. Nên mà anh Huy, quê hương thứ hai của anh Huy. Đúng rồi, quê hương thứ hai. Thì anh Huy cũng muốn làm một cái video về những cảnh đẹp của Úc và những cái điều mà hay ho để các bạn có thể đi du lịch trải nghiệm. Thì tháng 2 của năm 2022 thì là chính phủ Úc họ cũng đã mở cửa, biên giới cũng mở. Thì em cũng biết là 2 năm Covid á, thì là cũng khiến cho rất nhiều người đấy họ gò bó, họ bị áp lực. Thì anh cũng muốn làm sao mà lấy cái cơ hội này để làm sao mà khuyến khích những người Việt Nam nên qua Úc du lịch vào cái thời điểm này là rất là tốt. Úc mở cửa cũng có nhiều cái chương trình khuyến mãi của chính phủ, họ cũng mở cửa ra nhiều, mỗi một tiểu bang thì họ có những các phần khuyến mãi riêng. Thì anh cũng hy vọng là thông qua cái phần Quang Vinh Passport này thì Vinh sẽ đem lại cho mọi người những các cái cảnh, những các thành phố mình nên đi đâu, mình làm cái gì. Cảm ơn Huy rất là nhiều, em rất là vinh dự được tham gia hành trình này cùng với anh. Và chắc là bây giờ anh Huy sẽ bận rộn rất là nhiều công việc phải giải quyết tại Sydney. Đúng rồi. Xong rồi là anh Huy sẽ tại văn phòng, còn Vinh thì sẽ lẻn ra ngoài để đi giới thiệu nhiều chỗ hơn cho các bạn xem. Đúng rồi. Nhớ là những các cái nơi nào mà em mà đi mà em thật sự là thích, em chia sẻ cho mọi người. Anh cũng cảm ơn em rất là nhiều đã tham gia phần chương trình này để quảng bá du lịch của nước Úc. Các chiều tối gặp bạn. Chiều tối gặp nhá. Ok anh Huy. Vinh đang tiến vào trong tòa nhà QVB. Được biết là Queen Victoria Building cũng là tòa nhà lâu đời nhất ở tại Sydney. Một cái điều thú vị đó là tòa nhà này cũng viết tắt cũng trùng với tên của Vinh là QV ha. Mọi người vào đây có thể ăn sáng nè, shopping nè. Cái điều Vinh thích nhất ở đây đó là có lẽ là cái thiết kế như cái sự cổ điển. Ở trên này còn có một cái đồng hồ rất là to, mọi người có thể thấy trên này. Tòa nhà này cũng có thể xem là biểu tượng của Sydney luôn. Đến đây thì các bạn nhất định phải vào đây để mình chiêm ngưỡng nha. Hiện tại thì Vinh đang có mặt tại nhà hàng O Bar and Dining. Nghe nói đây là nhà hàng hoàn hảo dành cho các buổi hẹn lãng mạn tại Sydney. Phải nói là khung cảnh ở đây thật tuyệt vời. Điều thú vị, đây là một nhà hàng xoay, bạn sẽ thấy toàn bộ khung cảnh Sydney từ tầng 47 của tòa nhà Australia Square. Hãy thử tưởng tượng bạn ngồi đây ăn và khung cảnh của thành phố Sydney xoay quanh mình. Vinh dùng cách quay time lapse để các bạn có thể thấy được khung cảnh ngoài cửa sổ xoay như thế nào. Yên tâm là không hề bị chóng mặt đâu nha.
Cùng thưởng thức những món ăn của đầu bếp Michael Moore cùng danh sách rượu nổi tiếng của nhà hàng là một trải nghiệm nên thử. Đặc biệt với các cặp đôi đang yêu nhau, Vinh nghĩ đây là một nơi có thể add vào must try list tại Sydney nhé. Wow, Hello. Vinh và anh Huy đã tới nhà hát Con Sò đây, biểu tượng của nước Úc mọi người ơi. Mọi người thấy thế nào? Ừ. Em thấy thế nào? Em tới đây là được bao nhiêu lần rồi Vinh? Với Sydney bao nhiêu lần rồi? Em đi rất nhiều lần, em không có đếm nhưng mà cứ lần nào tới đây em cũng phải muốn tới đây để chụp hình. Thật ra cái cảm giác mà đứng ở đây để mình ngắm cái tuyệt tác đây, một cái tác phẩm nghệ thuật nổi tiếng thế giới thì em nghĩ là một cái cảm xúc dâng trào. Anh tới Sydney rất nhiều lần nhưng mà có lẽ đây là chỉ là lần thứ 2 mà anh tiếp cận với cả nhà sò gần gũi như vậy thôi. Nhà sò đấy là mỗi một năm vài lần là sẽ có những các concert ở trong đó. Nhưng mà những concert này là đa phần là những nghệ sĩ mà tên tuổi từ khắp nơi trên thế giới họ tới để họ trình diễn. Nhưng mà anh chưa từng được nghe nhạc ở trong cái nhà sò, và cái mục đích mà cái nhà sò đã được xây dựng lên là để đáp ứng cho những người mà thật sự mà thích âm nhạc và trong đó để thưởng thức. Tại sao lại anh chưa vào bên trong mặc dù anh là người ở đây rồi? Anh chưa lý do là khó mua vé hay là vì một lý do nào khác? Thứ nhất là vì khó mua vé, và thứ hai nữa đó là mặc dù anh ở Melbourne nhưng mà để dành cái thời gian đó để lên trên này để xem một cái phần chương trình thì anh nghĩ là hầu như là anh tạo không có thời gian. Nhưng mà mặc dù anh mỗi lần mà anh nhìn các cái hình ảnh nói về nhà sò, anh nói cái ước mơ của mình chưa có đạt được, qua một ngày nào đó anh sẽ đạt được. Em nhìn thấy chưa? Cả một đĩa nghêu. Đúng. Đối với em đây là mà không phải nhà hát một con sò đâu mà một cái đĩa nghêu hấp. Nói đùa cho vui vậy thôi nhưng mà đẹp lắm mọi người ơi. Và đặc biệt là mình đi bộ chút từ cái trạm Circular Quay, mình đi tới bộ tới đây để mình chụp hình cái view này thì mình gần. Hoặc là các bạn có thể mình chọn cái cách là đi ferry, đi phà, xong mình đi ra ngoài biển, đó là nhìn vào toàn bộ cảnh nhà hát. Thôi bây giờ hai anh em mình tranh thủ đi chụp hình để em muốn chụp 1000 góc ở đây. Đẹp quá. Các bạn mà tới Sydney là đây là một cái địa điểm là các bạn bắt buộc phải tới, tại vì đúng rồi, chân của Sydney. Đúng rồi. Không tới đây thì em nghĩ là chưa gọi là đến Úc. Rồi. Phải nói luôn câu đó. Đúng rồi. Và các bạn nhớ là phải xem mà phải nên đi phà. Để mình có một cái trải nghiệm là hai cái trải nghiệm anh ha, một cái gần và một cái nhìn bao quát hơn. Đúng rồi. Thì anh em mình ở đây là đang rất là gần. Cái phía cái cầu đó cũng nổi tiếng anh Huy. Cái cầu đó rất nổi tiếng luôn Vinh à. Rất tiếc là hôm nay đó là trời nắng quá. Và có gió thì cho nên là chứ nếu mà không anh em mình sẽ trải nghiệm đi bộ trên cầu cũng là một trong những cái hoạt động mà các bạn nên làm nếu mà có thời gian. Đúng rồi. Nhìn thì từ xa rất là nguy hiểm nhưng mà anh đã từng xem các cái clip ở trên YouTube nói về cái việc mà đi bộ từ ở bên này cầu qua bên kia cầu. Nó không có nguy hiểm như mọi người nghĩ đâu, nhưng mà anh chưa từng, anh cũng rất là muốn lần sau cơ hội để anh làm.
Vinh đang suy nghĩ trong đầu là đến Úc mà sao chưa có tấm hình nào với lại kangaroo và con gấu koala hết. Thì Vinh đi Darling Harbour cũng có luôn sở thú và khu thủy cung nữa. Vinh đã mua vé rồi đây, ngay tại Darling Harbour luôn. Vé của Vinh ngày hôm nay là 45 đồng cho người lớn và Vinh mua luôn cái package là mình sẽ chụp hình chung với con gấu koala là 25 đô nữa, tổng cộng là 70 đồng. Bây giờ mời mọi người theo Vinh nhé. Trời ơi, thích quá. Kangaroo và con chuột trên kia nữa. Ồ, có cá sấu luôn. Đi đi đi. Ê, ăn trong đó nhiều quá đâu thèm ăn đây nữa. Đây nè, đây nè. Cuối cùng thì anh em mình cũng đã ước gì được đấy và đã đặt chân tới Benalong, nhà hàng Benalong ở đây. Ước mơ của mình là bạn được ăn ở trong nhà hàng Benalong ở trong nhà hát Công Sở. Rồi, anh em mình ước gì được đấy. Bây giờ anh em sẽ vào thưởng thức các cái món ở trong nhà con sò này. Em thấy khá đặc biệt là hiện ra vô là cũng rất là nhiều security hấp dẫn. Ơi, dạ cùng anh em cũng đã được ăn tại nhà hàng Benalong rồi. Cái cảm giác đầu tiên khi mà Vinh bước vào nhà hàng này cái khá nhập nhằng như thế. Mình đi ăn thôi mà cũng qua rất là nhiều những cái khâu kiểm tra an ninh, tại vì là nhà con sò cho nên đây cũng là một cái điểm rất là iconic của nó của nước Úc, cho nên họ không có muốn bất cứ một cái rủi ro gì xảy ra. Rồi bước vào đây thì cái cảm giác đầu tiên của anh mình cảm thấy là kiến trúc ở đây là rất là khác. Còn đồ ăn thì sao? Đồ ăn thì đó, em mới ăn món đầu tiên và món bánh mì có thể siêu ngon. Siêu ngon. Dạ, không gian thì cảm như quá đẹp anh, có cái sự sang trọng lắm cúng và đặc biệt là mình vào bên trong thì mình thấy là cái kiến trúc và xây được cái nhà hát nó rõ ràng nổi tiếng thế giới là có lý do nha anh. Đây những cái khối đá anh hả? Đá đúng rồi, bê tông hay là đá của nó xây theo cái này quá đặc biệt. Đồ ăn thức uống khi mà anh Huy nhìn thấy menu đó thì anh Huy cũng cảm thấy rất là ngạc nhiên này, là bởi vì mình không nghĩ rằng là một cái nơi iconic như là nhà hát Con Sò này mà lại có danh sách của quán thức uống lạnh giống như là một cái nhà hàng fine dining như là và danh sách rượu ở đây cũng rất là ngon nha mọi người. Cái view xịn sò sau lưng của bên cạnh Huy nữa, cái view xịn thấy cái nhưng mà rất tiếc là đêm nay thì chỉ có các bạn theo dõi kênh Quang Vinh Passport thì mới chiêm ngưỡng được cái view thôi, còn anh em thôi là ok. Đó. Nhưng mà hy vọng là các bạn khi mà thấy Vinh và anh Huy giới thiệu xong thì mọi người có thể trở lại trải nghiệm sau, các bạn đã biết thêm được một địa điểm mới. Đấy. Okay.
đây cũng là lần đầu tiên anh Huy với cả Vinh tới. Anh Huy là sinh sống ở Úc là hơn 5 năm, nhưng mà đây cũng là lần đầu tiên anh Huy tới, thì các bạn phải tới, rất là xịn sò, ăn ngon lắm. Wow, cuối cùng thì mình cũng đã tới rồi. Đây là món ăn chính của mình đây. Dutch cream potato puree. For Just the sides. other side. Yeah. Okay. And the baby zucchini with seaweed. Baby zucchini. Yeah, and the pasta. Thank you. Enjoy. Thì Vinh Dạ. Vinh, món chính của anh Huy đấy là anh gọi là ức vịt. Dạ. Ức vịt nè. Ở đây có cái màu đỏ đỏ tím tím này, anh không biết là hình như là hoa mà không biết quan được không. Em gọi cái gì vậy? Em gọi lobster, tôm hùm. Trời, Đây, hoành tráng wow. Tôm hùm cuộn vào Dạ. với cả một đống gì màu trắng đó, Sauce. với cả một chút hành lá. Dạ. Wow. Quả thật là một cái trải nghiệm rất là đặc biệt ở tại nhà hàng Benelong, ở tại nhà hát Ông Sò, biểu tượng của nước Úc. Cảm nhận của anh Huy về bữa ăn tối ngày hôm nay như thế nào? Anh thì anh thấy rằng là cái course ấy, thì Dạ. nó chỉ có là 3 course thôi. Dạ. Đối với cả anh Huy thì hơi ngắn, tại vì anh Huy là thích là nhâm nhi Dạ. và thưởng thức nhiều món khi mà mình fine dine. Nhưng mà hôm nay cũng là một cái phần rất là ngạc nhiên đối với cả anh Huy, là bởi vì đó là anh Huy chưa từng bao giờ ăn fine dine mà nó chỉ có 3 course thôi. Thường anh Huy ăn fine dine nó mười mấy 20 course. Dạ. Đó, thì mặc dù là hơi ngắn một chút xíu, nhưng mà em ở đây cũng là một cái điểm iconic, thì cho nên họ có muốn mình ăn nhanh rồi mình đi về. Mình đi để trải cho nghiệm khác. cái khác, tại vì xung quanh đây cũng còn rất là nhiều những hoạt động. Nhưng mà riêng về cái kiến trúc của nhà hát này thì em phải nhắc lại là quá đẹp. Quá đẹp. Đó, rồi cái view ở đây cũng hoàn hảo luôn. Các bạn vào đây sẽ cảm nhận được sự ấm áp, sự sang trọng. Đồ ăn thì chuẩn ngon. Rượu, về phần rượu thì anh Huy nhận xét chút xíu đi. Anh thì lúc đầu thì anh em mình uống một chai rượu Smilong. Dạ. Rồi cái phần thứ hai thì anh em mình đã chuyển qua Sauvignon Blanc. Dạ. Nó đậm đà hơn một chút xíu. Anh thì anh thấy rằng là danh sách rượu cũng ok. Dạ. khá là ổn. Không gian ở đây thì rất là yên tĩnh, không yên tĩnh đến cái mức mà khi mà mình nói chuyện mình phải khẽ. Nói chung là cũng easy, cũng thoải mái, rất là thoải mái, không phải là quá là mình phải giữ yên lặng hay là formal quá. Đúng rồi. Ở đây thì anh thấy là cách mà phục vụ ấy, Dạ. đáng khen. Dạ. Đáng khen. Dạ. Giá thì thấy cũng hợp lý, 180 đồng cho một người, cho một suất 3 món. Anh nghĩ là giá cả như vậy thì cũng ok. Dạ. Tính ra tiền Việt Nam đồng mình chắc là khoảng chừng 2,5 triệu ha. Dạ. 2,5 triệu cho một đầu người, cho một tối lãng mạn và view như này thì anh nghĩ là nó xứng đáng. Nhưng mà các bạn nhớ là phải book trước, tại vì cũng rất là khó để có thể có chỗ ăn ở tại đây. Rất là khó. Dạ. Và bạn nào mà muốn đặt nhà hàng rất thật là dễ dàng, có thể liên hệ cho Rồi anh gặp mình ăn nhé. Ok. Hôm nay Vinh sẽ đến khám phá The Crowds of Alexandria. Đây là địa điểm chụp hình sống ảo hot nhất Sydney. The Crowds là một khu vui chơi giải trí bao gồm nhà hàng, quán cà phê, shop bán hoa và cả một khu vườn siêu đẹp. Thiết kế khu vườn luôn được thay đổi theo chủ đề. Đây là lý do vì sao The Crowds vẫn luôn hot trên mạng xã hội trong những năm vừa qua. Do Vinh đến thăm The Crowds vào dịp lễ Phục sinh nên khu vườn đã được trang trí bằng những quả trứng Phục sinh hết sức đáng yêu. Bên cạnh đó, bên trong The Crowds còn có một khu nông trại nho nhỏ, thích hợp cho những bạn nhỏ đến thăm các loại gia súc như gà và heo. Cho xin chụp tấm hình thôi luôn. Được, ok. Đứng đây nha. Dạ, lúc nào cũng được. Wow, Bình ơi, ngon quá Bình ơi. Em ăn luôn rồi nè. Sao, anh Huy tin em ở đây vừa ngon vừa đẹp chưa? Ngon. Anh Huy tới lần đầu đúng không? Anh tới lần đầu. Dạ. Ấn tượng của anh khi mà bước vào The Crowds of Alexandria, anh thấy rất là nhiều cây, Dạ. đặc biệt là cây tươi nữa. Dạ. Anh nghĩ là cái việc mà chăm sóc những các cái cây ở trong đây là cả một vấn đề
thể lớn. Anh không biết phải bắt đầu ăn từ đâu nữa Vinh à? Phong cách đồng quê. Có farm ngoài kia nữa, anh thấy chuồng heo chưa? Ở đây heo, là chuồng gà. chuồng heo. Ở đây là có một chú heo rất là nổi tiếng, chú tên là Kevin. Wow. Nhưng mà vào năm 2019 thì là Kevin là đã về hưu. Dạ. Thì là Kevin cũng là một celeb, một con heo là một celeb ở cái ground of Alexandria này. Dạ. Ngoài ra đó, hồi lát nữa mà anh em đi ra ngoài thì anh có nghe ở đây là có một chú vẹt. Có chú vẹt chuyên nhại. Em nói cái gì là chú vẹt có thể nhại y xì như vậy, nhưng mà em phải cho chú ăn trước thì mới nói. Em thì đến đây lần nào đến Sydney em cũng phải đi đến chỗ này. Hello, và đây anh em chúng tôi là đang đứng ở trước chợ cá của Sydney. Wow, Đông quá. Đông quá, Vinh ơi. Dạ. Thì Nhưng mà thấy vui anh. vui, đông thế này á, mà mình biết không, đông thế này không biết là đồ ăn rất là ngon. Nếu mà mình đã tới Sydney là mình sẽ phải ăn cái loại hào của Sydney, đó chính là Sydney Rock Oyster. Dạ. Thì á, là đây là một cái Xài loại to. loại hào mà anh Huy rất là thích. Dạ. Tất nhiên còn có những các loại hào khác nữa, nhưng mà anh Huy chỉ thích ăn cái loại hào của Sydney Rock này thôi. Dạ. Còn ở đây thì còn có này Marambula này, còn đây là Pacific này, còn ở đây là Tasmanian. Đó, thì bây giờ anh em mình sẽ ăn đang Sydney ha. hào Sydney Rock. Em thích ăn hào. Mọi người thấy chưa, Bảo Ngư này, Bảo Ngư sống này, Bảo Ngư ăn được sống luôn nha. Đốt dầm con hả? Nhẹ làm sao? Nhẹ em thấy sao? Dạ, cũng được. Mình thử 2 con đi. 2 con nhé. Thứ. Người Việt Nam. Chào em. 2 con này có làm tiếp rồi này. Lại có người Việt Nam làm việc ở đây. Wow. Đấy, các bạn thấy không, chợ cá của Sydney là cũng có những người Việt Nam làm việc ở đây nha. Rất là dễ thương. Cho anh 2 con em. Con nào ngon nữa em? Con nào ngon nữa? 2, 2. Yep, 2. Ok, thank you. Ở đây này, tôm có rất nhiều loại ha. Dạ. Thì bây giờ rất là em muốn là sao? Em muốn là để anh chọn là to nhất. Anh chọn đi. Anh chọn nhá. Dạ. Hello. Can I have half a kilo? Half kilo? Mình sẽ chọn thêm Tiger Prawn, anh không biết là có ngon hay không. Thử. Half a kilo. Half a kilo sao? Together. Half kilo? Half kilo. Chắc là ăn xong cái này bội thực. Dạ. Hải sản có, nhưng mà thôi kệ đi nhá. 1 ký là nhiều lắm á. Không, anh còn nửa ký thôi. Nửa ký là ký rồi. Nửa ký. Những các cái thứ trước mắt của em này em thích món nào nhất? Bào ngư anh. Bào ngư hả? Bà hào anh à. Bào ngư. Tôm hùm anh, cái nào cũng thích. Cái nào thích đúng không? Mọi người thấy này, King Prawn. Thì đây là loại này là loại extra large. Dạ. 47 đồng. 47 đồng 1 ký thì khoảng chừng Việt Nam đồng thì khoảng chừng 800-900 ngàn 1 ký. Dạ. Ở đây chỉ có nửa ký thôi mà nhiều cái này rồi anh em chắc ăn không hết đâu. Ở đây là phần cũng là một loại tôm, là tôm Tiger Prawn. Cũng khoảng giá tiền đó. Dạ. Rẻ hơn chút xíu. Và đây là 2 con ghẹ, một tá hào Sydney Rock. Ngoài ra là có một con tôm hùm. Muối tô chanh làm cho chú Vinh. Dạ. Ở đây là mình có muối là muối Himalaya. Muối hồng. Wow, có sếp Huy làm cho Vinh ăn nha. Muối hồng. Đây. Tại sao em lại thích ăn muối hồng? Có lý do gì không? Mắc anh. Mắc à? Mắc là ngon. Nhưng mà nó có tốt cho sức khỏe hơn không? Hay là nhìn nó màu nó đẹp như vậy thì mình nghĩ là ngon. Thì Vinh. dạ. Khu mà sầm uất và nhiều người Việt nhất của nước Úc, đó chính là Cabramatta mình đang ở đây. Đấy, em có cảm thấy là mình như là đang ở nhà. Cũng thân quen á anh. Thấy có nước mía, bánh mì và đi ngang thì nghe cả bật nhạc Việt Nam nữa. Đúng rồi. Cảm giác thân thương. Dạ. Thân thương đúng không? Dạ. Ở đây á, trên cái con đường này á là hàng ngày
đa phần là người Việt Nam mình ở đây thì chỉ có ở trên Cabramatta này không á, thì là cứ mỗi 10 người thì lại có 3 người phải là sinh sống bằng nguồn gốc Việt Nam. Wow, ok. Đấy, thì người Việt Nam mình á, người Việt Nam mình ở bang New South Wales thì hiện tại thì đoán là khoảng chừng 90.000 người. Dạ. Đó, và tổng cộng trên đất nước Úc là 300.000 người Việt Nam. Nếu mà so với Mỹ thì anh Huy biết số liệu của Mỹ không? Mỹ thì chắc chắn sẽ phải nhiều, chắc Dạ. phải gấp 5, gấp 10 so với cả ở bên Úc mình. Ok, Thì vào dạ. những các năm mà gọi là năm mà gọi là thập niên 70 đấy, Dạ. có khoảng chừng 500 người thôi. Dạ. Đó, rồi cho đến năm 81 thì cũng khoảng chừng 7.000 mấy người trên cả đất nước Úc. Dạ. Thì về sau đó là những các cái năm đầu thập niên 90 ấy, thì đó là những các cái lúc mà rất nhiều người Việt Nam mình lựa chọn nước Úc để định cư. Dạ. Đó. Ở Sydney thì khoảng chừng 90 người đó. Dạ. Ở dưới Melbourne đó thì nó cũng khoảng chừng 80 mấy, cũng khoảng gần 90 người. Dạ. Nếu mà mình so với kích cỡ đấy thì đất của New South Wales thì lại to khoảng gần gấp đôi so với cả bang Victoria ở Melbourne. Dạ. Mà về sinh hoạt thì anh thấy là cuộc sống ở Cabramatta thì khá sầm uất. Dạ. Người Việt Nam mình ở đây thì là đa phần họ làm các công việc ví dụ như là Công nhận, nếu mà thấy Việt là Nam em á. thấy là nguyên một con đường, nguyên cái khu Việt Nam như vậy, là nếu mà so với những cái quốc gia mình thấy hẻo lánh hơn như là châu Âu này nọ thì ở Úc là địa như vậy là rất là đông rồi đó. Đấy. Dạ. Thì đây là đường chính là đường John. Thì ở đây là có rất nhiều văn phòng luật sư này, di trú này, nhà hàng này, để mất tóc này, Đầy đủ, không đủ. thiếu gì hết anh ạ. không thiếu. Ok. Thì đồ ăn thức uống ở đây thì cũng khá là phong phú. Dạ. Có một cái tiệm nào là anh, hoặc là có món nào mà anh Huy favorite ở đây không? Món này hả? Anh thường xuyên là anh ăn ở quán Hương Xưa. Bởi vì là cái khẩu vị nó cũng hơi một chút chút người Bắc, thì cho nên là anh rất Dạ. Dạ. bún này, phở này, cơm này, nói chung là nhiều lắm. Thì nếu mà tới khu Cabramatta thì ở đây thì hầu hết là bất cứ một cái món gì của người Việt Nam mình cũng có thể tìm thấy ở trên cái con đường này. Dạ. Cả ốc nữa nha. Có cả ốc nha. Ốc là ốc kiểu như sao ta? Ốc thì chắc chắn đầy đủ. cũng không bằng Sài Gòn nhưng mà cũng khoảng chừng điểm 6, điểm 7 đấy. Wow, ok. Mà có. Dạ. Chứ không phải không có. Vinh ơi, em gọi cái món gì để làm món chính của em? Hôm nay em ăn vịt. Vịt à? Dạ. Anh có nghe là em rất là sợ béo. Hôm nay em muốn đổi, tại vì bữa giờ ăn bò nhiều, ăn hải sản nhiều. Hôm nay em chuyển qua ăn mấy con gia cầm. Anh thì mấy hôm nay là anh ăn đồ béo khá nhiều rồi, cho nên là hôm nay là anh muốn là thanh đạm nhẹ nhàng một chút xíu. Dạ. Anh ăn cá. Đó, thấy không? Bữa giờ em đâu thấy anh Huy ăn cá đâu. Anh thì anh không thích ăn đồ chiên, nhưng mà bởi vì cái cá này đấy là phải chiên thì mới ngon, nhưng mà anh sẽ không ăn cái da. Còn anh không ăn da. Wow, anh Huy ăn uống rất là healthy, rất là chăm sóc sức khỏe. Hèn gì anh lúc nào cũng rất là nhiều năng lượng. Đi với anh Huy vui mà rất là lúc nào anh cũng tích cực á. Đấy. Cái nguồn năng lượng đâu ra vậy ha? Chắc là có lẽ là ăn những các cái đồ mà tươi và sống ấy. Ngoài chuyện ăn uống, bí quyết chia sẻ với ăn những các cái đồ mà không chế biến nhiều. Ăn đồ tươi. Ví dụ như ở nhà mà bà xã anh mà nấu đồ ăn cho anh ăn ấy, là cũng biết là anh không ăn đồ chế biến. Mà ví dụ như là mình nấu một cái món mì Ý chẳng hạn, spaghetti bolognese chẳng hạn, thì những các cái đồ mà herbs là sẽ không có sử dụng những các cái gia vị mà phải dùng là phải mua rosemary và thyme để làm ra cái sốt đó. Cái sốt đó phải có rất nhiều cà chua. Anh biết là Vinh không thích cà chua. Là anh Huy rất là chú tâm vào việc ăn uống. Bởi vì anh Huy nghĩ là cái chuyện ăn uống là cái chuyện quyết định mình có khỏe hay không. Đúng rồi em ạ. Mình ăn uống là không hẳn chỉ để cho cái bụng mình nó no. Không phải. Mình sống là chỉ được như đó thì mình phải nên là hưởng thụ và người ăn các cái đồ nào tươi nhất có thể. Em thấy không gian ở đây như thế nào? Nãy giờ em thấy mọi người rất là thoải mái, mặc dù là sang trọng là nhưng mà mọi người
cái friendly. mà em thích á là không ai quan tâm đến ai, nhưng mà cũng không phải là họ quá là xa cách với mình, bất cẩn gần gũi, nhưng mà vẫn có cái sự riêng tư và để Đấy. cho mình thoải mái. Phải không? Hay. Anh thì anh thấy là cái rượu hôm nay là rất là nhẹ nhàng. Dạ. Nó cũng đưa cho anh Huy nâng một chút xíu, nhưng mà không phải là đắt lắm. Và để mà đi cùng với cả những các cái đồ ăn mà nãy mà anh em mình ăn á, thì anh nghĩ là nó rất là, nó quyện và rất là hoàn hảo. Chai thứ 2 rồi nha mọi người. Này rượu ngon quá. Anh Huy nhắc lại cái tên rượu đi. Đây là chai rượu Domenico Rosé.